Huyền Mộc Ký, quyển 3, tập 14, Yến tiệc mừng công và người thiếu niên đọc sách. Kính chào quý vị, chúng ta hãy cùng quay trở lại ngay cái khoảnh khắc vô cùng nghẹt thở của tập trước nhé. Lúc đó thì mọi người vẫn còn chưa kịp định thần lại sau cảnh tượng uy dũng khi giao chân chảm hạ ác thú Hồng Sơ. Thì đột nhiên, từ phía chân trời, một vị thần quan uy nghi tiến tới. Giọng nói của ngài vang dội, chấn động cả một vùng không gian. Thánh chỉ đến. Lời vừa dứt, giao chân cùng tất cả mọi người ở đó lập tức quỳ xuống bái tiếp chỉ. Vị thần quan dõng dạc tuyên đọc thiên mệnh của thiên đế. Ngài truyền rằng thế này: chúng đệ tử Ngọc Kinh Sơn và Tử Kim Sơn có công trảm yêu trừ ma. 3 ngày sau sẽ tổ chức một yến tiệc lớn tại Thiên Cung để ban thưởng. 8 phương cảm phục uy dũng, tứ châu cung chúc uy đức. Vừa tuyên chỉ xong, thần quan thoát cái đã biến mất nơi chân trời. Ý chỉ của đấng thiên địa chi chủ quả thực quá đỗi nhanh chóng, đúng là không có điều gì qua được con mắt của ngài. Nhưng mà quý vị có thắc mắc, quái thú Hồng Sơ sau khi bị chảm hạ thì ra sao không? Kỳ thực, đằng sau đó lại là một sự thật khá u ám. Nó không hề biến mất hoàn toàn đâu quý vị. Hồng Sơ đã hóa thành một làn khí đen kịt, lẳng lặng bay thẳng về Tử Kim Sơn. Tại đó, nó được Thông Thiên giáo chủ bí mật thâu nhận lại, rồi đem giấu kín, nuôi dưỡng trong một chiếc giếng khô. Sự việc này tiềm ẩn những sóng gió gì đây? Chà, chúng ta sẽ tạm thời chưa bàn tới ở lúc này. Chớp mắt một cái, 3 ngày sau đã tới. Thiên cung tráng lệ lúc này bày ra một yến tiệc mừng công vô cùng náo nhiệt. Quý vị hãy thử hình dung mà xem, tiền nữ phi thiên với bước chân ngọc ngà rảo bước qua lại, thiên binh oai hùng thì hiên ngang sừng sững như tổng như bách. Trên bàn bày la liệt sơn hào hải vị, rồi tiên nhạc tấu lên ngân vang, chúc mừng các tướng sĩ trảm yêu trừ ma đã khải hoàn thắng lợi trở về. Công việc chuẩn bị vừa hoàn tất, cũng là lúc các lộ thần tiên tôn giả uy nghi tề tựu đông đủ. Âm thanh bẩm báo của tiên đồng cứ thế liên tục vang lên khắp thiên cung. Bắc Câu Lưu Châu Vương đến, Địa Tổ Trấn Nguyên Đại Tiên đến, Nam Thiệm Bộ Châu Vương đến, Thông Thiên Giáo Chủ đến, Tử Kim Sơn Đệ Tử đến, Tây Ngưu Giá Châu Vương đến, Nguyên Thủy Thiên Tôn đến và, tất nhiên rồi, không thể thiếu, Ngọc Kinh Sơn Đệ Tử đến. Khi vạn tiên đã an tọa bệ thế, thiên đế ngồi trên đài cao mới cất giọng ôn tồn hỏi: vị nào là Bình Nam Nguyên Soái, Giao Chân thượng tiên? Giao Chân dĩ nhiên liền bước lên tiền đường, cung kính hành lễ bái kiến. Thiên đế gật đầu hài lòng lắm, ngài cười rạng rỡ mà ban lời khen ngợi: bình thân, Khanh đúng là hào kiệt trong nữ giới. Nghe vậy, Giao Chân chỉ khiêm nhường mỉm cười, khẽ lắc đầu không dám nhận. Thiên đế ân cần hỏi thăm vết thương của Giao Chân khi đấu với Hồng Sơ. Nàng đáp rằng thương tích đã không còn đáng ngại nữa, nhưng có một việc nàng vẫn luôn canh cánh trong lòng. Nói rồi, nàng từ bên hông rút ra thanh lưu ly tịnh khôn kiếm rực rỡ, hai tay nâng ngang ngực, kính cẩn dâng lên thiên đế. Nàng bẩm báo rằng bảo vật nơi nhất chỉ phong Kim Tâm Cốc giờ không biết quy về nơi nào, vì ngọn núi ấy đã thu lại vào trong lồng ngực của nàng mất rồi, hoàn toàn không có cách nào lấy ra được nữa, nên hôm nay nàng xin giao lại bảo kiếm cho ngả. Nhìn hành động thành thực ấy, thiên đế bỗng bật cười sảng khoái. Ngài từ ái phán một câu mà ngẫm ra ẩn chứa đạo lý vô cùng sâu sắc. Ha ha ha, nếu như phần chính niệm ấy đã ở trong tâm Khanh, vậy bảo vật này cũng tất thuộc về Hành. Vậy là thiên đế chính thức ban thưởng luôn lưu ly tịnh khôn kiếm cho Giao Chân để làm pháp khí trợ nàng trảm yêu trừ ma. Và không chỉ dừng lại ở đó đâu quý vị, thiên đế còn muốn xây cho vị nữ nguyên soái này hẳn một tòa phủ đệ uy nghi ở Côn Luân Sơn nữa cơ. Giao Chân nghe vậy thì vội vàng khước từ ngay, nàng bảo mình vốn quen sống tự tại trong sân động rồi, không mang đến phủ đệ lộng lẫy làm gì. Nhưng thiên đế đầy thâm ý, cất một giọng dài: ai chà, Khanh không cần phải khước từ nữa, phủ đệ xây xong ắt có chỗ dùng đến. Nghe lời phán sáng suốt ấy, Giao Chân hiểu ngay, ắt hẳn có nguyên do sâu xa, bèn cung kính tạ ơn ân điển. Có thể nói, yến tiệc hôm nay quả là một ngày của ân trạch. Tất cả các đệ tử Ngọc Kinh Sơn tham gia Bình Định Nam Châu đều được phong thưởng vô cùng hậu hĩnh. Và thật thú vị, ngay cả những đệ tử của Tử Vân Sơn từng tới núi Côn Luân sinh sự, ấy vậy mà cũng được thiên đế ban thưởng luôn. Bậc đế vương thiên thượng quả nhiên có tấm lòng vô lượng, bảo dùng tất chảy. Sau khi lễ ban thưởng kết thúc, yến tiệc chính thức bước vào phần thưởng thức vũ nhạc. Tiên nhạc nhất tề tấu lên, vang vọng cả tầng không. Người bước ra múa chính lúc này, thưa quý vị, chính là tiên nữ Ngọc Trác, người được mệnh danh là đệ nhất tuyệt sắc trong tứ châu. Thân hình nàng uyển chuyển, gương mặt thanh tú, cốt cách thì cao quý như được tạc ra từ bạch ngọc vậy. Điều mùa yêu kiều thánh thoát của nàng thực sự khiến cả không gian như say đắm. Tứ hải đã thái bình, quấn tiên cứ thế nâng chén cười nói náo nhiệt. Thế nhưng trong cái không khí rộn rã ấy, những lời bàn tán cũng bắt đầu xôn xao. Một vị tiên nhân áo trắng ngó nghiêng, rồi hạ giọng hỏi nhỏ: ấy, yến tiệc lần này sao không thấy Đông Châu Vương Thanh Hư đến nhỉ? Vị tiên nhân áo đỏ ngồi bên cạnh liền huých tay đáp lời, giọng cũng thì thào không kém. Nghe nói đang bế quan ở nhà đấy. Yến tiệc lần trước cũng nói bế quan, tính ra bế quan ít nhất 800 năm rồi.
Vị áo đỏ khẽ bật cười trêu đùa thêm. Nói không chừng lúc xuất quan thì đã hóa thành một bức tượng đá rồi cũng nên. Dẫu vậy, họ cũng mau chóng gác lại câu chuyện để cùng đi chúc rượu giao chân thượng tiên. Trong khi Đào Trần đang bén lén đỏ bừng mận giữa vòng vây chúc rượu của chúng tiên, thì ở một góc khuất của yến tiệc, Phong Tiềm đang đứng lặng lẽ. Chàng cứ nhìn bóng lưng Giao Chân từ xa, một mình nốc rượu sầu. Cảnh tượng kinh hoàng ngày hôm ấy, cái khoảnh khắc Giao Chân liều mình thay chàng đỡ lấy quả cầu lửa rực cháy của Hồng Sơ, nó vẫn cứ phảng phất tái hiện liên tục trong tâm trí chàng, một nỗi niềm thực sự không thể nào quên. Vậy, trở lại với lời đồn đại của các vị tiên nhân khi nãy, Đông Châu Vương Thanh Hư lừng lẫy, rốt cuộc có phải đang bế quan luyện môn công phu thâm hậu gì hay không? Chúng ta hãy cùng rời khỏi thiên cung náo nhiệt một lát, ghé thăm nơi ở của ngài ấy để tìm câu trả lời nhé. Sự thật là, Thanh Hương chỉ đang tĩnh tại đọc sách mà thôi. Trong một sân vườn tĩnh mịch, gió thổi hiu hiu, người thiếu niên ấy ngồi bên trước bàn nhỏ dưới gốc phong đỏ. Hai tiểu đồng cầm chổi quét sân loẹt xoẹt, thỉnh thoảng lại trọng nhau cười khúc khích. Còn người thiếu niên thì cứ như nằm ngoài thế sự vậy, hai mắt chăm chú vào trang sách chưa từng chấp lấy một lần. Cứ thế, lá phong rơi, rồi tuyết đọng trên cành, tiểu đồng thay áo bông, rồi tuyết tan, muôn hoa khai nở, chìm hót ríu rít. 4 mùa luân chuyển, người thiếu niên vẫn hoàn toàn bất động, đọc liền một mạch 30 mùa xuân đi thu về. Vâng, sau 35 năm dòng dã dán mắt vào sách, cuối cùng thiếu niên ấy cũng cảm thấy hơi buồn ngủ. Ngài ngáp dài một cái, vươn vai đứng dậy, dù nhìn cảnh vật xung quanh có vẻ hơi khang khác so với lúc mới ngồi xuống, nhưng ngài cũng chẳng bận tâm, cất giọng gọi vô cùng thản nhiên. Đào Đào, Mặc Mặc, tới giờ làm cơm tối rồi phải không? Ta có chút đói bụng rồi. Hai tiểu đồng thấy vậy thì lật đật chạy ra, cung kính mời chủ nhân sang chai đường dùng bữa. Đang định bước đi, Thanh Hư chợt nhớ ra một chuyện, tưởng chừng như mới xảy ra ban sáng thôi, bèn quay lại hỏi bằng giọng điệu hết sức ngây ngô. Mặc Mặc, ngày hôm đó ta lượm về 3 chú thỏi trắng, giờ đang nuôi ở chỗ nào rồi? Ngài mỉm cười bảo Mặc Mặc dẫn ra sau núi để đưa chúng về cùng ăn cơm. Mặc Mặc sững người một mứt chốc, rồi vâng lời đi theo sau lưng chủ nhân, cứ liên tục đưa tay lên che miệng cười tủm tỉm. Nhưng quý vị biết không, vừa bước ra sau núi, đập vào mắt Thanh Hư là một cảnh tượng vô cùng khó tin. Khắp nơi toàn là thỏ trắng. Ngài ngơ ngác, sững sờ hỏi, ngày hôm đó ta chỉ nhặt về 3 con thỏ trắng đôi mà, sao giờ đây lại nhiều thỏ như thế này? Chỗ này ít cũng phải có đến 3.000 con. Tới lúc này, Mặc Mặc không thể nhịn nổi nữa, ôm bụng cười sằng sặc, vừa cười vừa nói ngắt quáng. Ha ha, chủ nhân ạ, 3 con thỏ đó là ngài nhặt về trước lúc đọc sách, mà ngài ngồi xuống là ngồi liền 30 năm, đương nhiên chúng phải sinh sản ra thành 3.000 con rồi. Ha ha ha. Thanh Hư lúc bấy giờ mới gật gù ngộ ra. Cuốn pháp thuật mật tịch sư tôn tặng quả thực quá đỗi cao thầm, khiến ngài trầm tư tới mức quên bẵng cả thời gian. Ngài đành thở dài sai thả hết 3.000 con thỏ trở về núi, vì đông thế này thì không thể dùng cơm chúng được rồi. Và bữa tối hôm ấy diễn ra vô cùng hài hước thưa quý vị. Đào Đào và Mặc Mặc chẳng mang ăn uống gì cả, cứ đưa mắt nhìn nhau rồi che miệng cười khúc khích. Thanh Hương ngặng hỏi thì cứ chối để đẩy. Đào Đào mải vừa ăn vừa cười trộm, kết quả là bị sặc thức ăn, hò sục sục. Thanh Hư thấy vậy, bản tính vốn hiền lành, lại gần vừa cười vừa vỗ lưng cho tiểu đồng của mình. Thấy Đào Đào bị sặc, Mặc Mặc càng được nước cười to hơn. Đào Đào tức mình quá, vừa ho vừa tố cáo. Chẳng phải do ngươi cứ cố tìm phu nhân cho chủ nhân đó sao? Thanh Hư nghe thấy 2 chữ phu nhân thì khựng lại, dừng tay, khẽ liếc nhìn. Đào Đào bèn khai tuột ra. Mặc Mặc nói tính cách của chủ nhân rất hiền hòa, giống như cừu hon vậy. Nếu ghép với nữ hổ thì vừa đẹp. Thanh Hư nghe đám tiểu đồng dám ví mình với cừu non thì chừng mắt nhìn một cái, khiến cả hai im bặt, kinh hãi lắc đầu nguầy nguậy. Nhìn dáng vẻ sợ sệt của chúng, Thanh Hư trong bụng buồn cười lắm, nhưng bề ngoài vẫn cố ý làm ra vẻ uy nghiêm, gõ đũa phán một câu xanh dờn, không ăn nữa, hồi cung. Đấy, một ngày của vị Đông Châu Vương danh chấn thiên hạ kết thúc bằng một tràng cười bình dị như thế đấy thưa quý vị. Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang chánh kiến.net.org.